đang quay trở lại với channel Ninh Tito. Các bạn thân mến, ngày hôm nay trong series Quán Ngon Quận Mình, quán vừa ngon vừa gần mà Ninh hợp tác cùng Bemin để giới thiệu đến các bạn top 5 quán ngon của mỗi quận, thì Ninh đang có mặt tại Hồ Linh Đàm. Và các bạn biết Hồ Linh Đàm này nằm ở quận nào chứ? Đó chính là quận Hoàng Mai. Nhưng mà cũng phải thú thật một điều là Hoàng Mai không phải là địa bàn hoạt động của Ninh. Ninh không dành về khu vực này lắm, nên là Ninh đã lên Instagram và hỏi mọi người xem là mọi người ơi, ở quận Hoàng Mai thì nên đi review những quán nào. Và Ninh đã có trong tay top 5 quán ngon rồi. Các bạn đã sẵn sàng khám phá top 5 quán ngon đó chưa? Cùng đi thôi. Địa điểm đầu tiên mà Ninh đang đứng tại đường Trương Định này đó chính là quán 157A Trương Định, quán Thành Vi. Khi mà Ninh đăng lên story hỏi là mọi người ơi, ở khu vực Trương Định này thì có quán nào ngon, mọi người đã chỉ ngay đến quán Thành Vi này. Và quán này thì chỉ mở vào buổi sáng đến trưa thôi, nên là ngày hôm nay đây sẽ là quán đầu tiên mà chúng ta sẽ ghé thăm. Và món mì ván thắn ở đây ngon như thế nào, nó nhiều ra sao theo như lời đồn, hãy cùng vào trong và khám phá với Ninh nhé. Mọi người có nhìn thấy cảnh cô vừa như kiểu diễn xiếc ở ngoài đấy không? Tại vì là những người thợ khi mà họ đã bán đến tầm 30-40 năm như cô ấy rồi ấy, thì cái tay nó rất là quen và mọi hành động nó đều kiểu thoăn thoắt luôn. Ninh đã bảo là cô quay chậm thôi, cô làm chậm thôi, bọn con quay mà không thể chậm được. Đó, và bây giờ thì mình đã có trên bàn một bát trộn và một bát nước mì ván thắn mọi người ạ. Và đặc biệt một cái, các bạn nhìn mà xem, một suất này chỉ 40.000 đến 50.000 thôi mà nó nhiều kinh khủng khiếp luôn. Đây mọi người ạ, đầu tiên Ninh có một cái bát mì ván thắn nước như thế này. Trong đây thì sẽ có thịt xíu này, có gan này, có đây là rau hẹ, và đây là sủi cảo, rất nhiều sủi cảo luôn, nấm hương này, và những cái bát mì như thế này. Đi kèm với một cái bát này sẽ có một bát hoành thánh chiên luôn cơ. Bình thường nếu mà đi ăn quán khác ấy, chỉ có một cái miếng này đặt vào đây luôn thôi. Còn đây là họ chiên riêng ở ngoài và được tận mấy miếng, 4 miếng, và chấm với cả cái nước chấm này. Đó, bên này thì sẽ là một suất trộn. Suất trộn ở đây thì còn nhiều hơn kinh khủng, vì ở riêng một cái bát trộn không này, đi kèm với cả một bát nước có được trần sẵn cả sủi cảo, cả gan, tất cả những cái đồ đấy. Rau ở đây là rau tần ô, là rau cải cúc rất nhiều luôn, với cả hẹ. Và đây, kèm theo đó cũng là một bát này luôn. Trời ơi, bây giờ thì Ninh sẽ ăn thử thôi mọi người ạ, bởi vì nó đang rất là nóng. Chưa bao giờ Ninh đi ăn một cái hàng mì ván thắn nào mà thấy nó nhiều như thế này. Đó, Ninh nếm thử nước trước này. Mời cả nhà ăn sáng với Ninh nhá. Nước rất là ngọt vị tôm. Và quan trọng là cái nước mì ván thắn ngon ấy, là cái nước mà nó phải trong như thế này mọi người ạ. Bảo sao mà khi mà Ninh vừa mới hỏi một cái là các bạn ơi ăn quán gì ở phố Trương Định, khu Trương Định, thì các bạn đến ngay đến cái quán mì này. Đây. Cái sợi mì này nó rất là dai luôn mọi người ạ. Lúc mà Ninh nhìn cô chế biến là cô sẽ trần qua nước sôi cho chín, xong rồi cho qua nước lạnh, xong qua nước sôi, xong qua nước lạnh, cứ vài lượt như thế nó mới ra được cái sợi mì như thế này. Đó, ăn rất là ngon. Và cái nước này đậm đà kinh khủng. Nên sẽ ăn thử sủi cảo. Vỏ mềm, ở bên trong thì nó sẽ thơm cái mùi hạt tiêu. Trong đấy sẽ có thịt này, một chút hành này, mỡ này, và một chút tôm, một chút xíu tôm. Cái hoành thánh này nó có cái nước chấm này, nó như kiểu là nước mì ván thắn thôi, xong rồi cho thêm ớt hay sao ấy. Đây, nên sẽ chấm thử vào đấy. Không biết có cay không ta? Ui, ngon luôn. Hơi cay ngọt. Đây là nước chấm rồi, không phải là nước mì đâu mọi người ơi. Ngon. Một suất này quá đỉnh luôn. Và khởi đầu cho một cái clip ngon. Đây, bên này cái bát mì trộn thì sẽ có thêm cả hành khô ở trên mọi người ạ. Có trứng này, có gan này, đây là xá xíu. Ở dưới có không? Không có rau. Rau là một cái bát riêng rồi, nên sẽ trộn nó đều lên này. Ok, ăn thử trước nhé, nếu mà chưa đủ cay thì Ninh sẽ cho ớt. Ngon, ngọt,
ngọt. Cái xì dầu thì nó cũng vừa đủ thôi. Ở đây vị khá là ổn cho cả hai món trộn vào nước. Gia truyền nhưng mà cái thời ngày xưa thì nó thịt thà đắt, nó không thể ngon như bây giờ được. Chị biết rồi, bây giờ thì nó thịt thà nó thoải mái mà con, trước nó là bao cấp mà phải mua bằng phiếu. Bây giờ thì mình làm này là nó toàn thịt tươi, đồ tươi này, con nhìn này. Rồi cho về đây. Con chào con. Có hai điểm mà Ninh muốn nhận xét về quán. Thứ nhất là về cái không gian thì quán nó hơi nhỏ một chút. Đây là Ninh phải chui ở trong sân trong của nhà rồi. Còn ở ngoài quán kia nhỏ lắm, ngồi được vài bàn thôi. Chính vì vậy mà nếu mà các bạn muốn có một bữa sáng ngon mà không phải đợi chờ, mà có thể ở nhà được luôn ấy, thì các bạn có thể nhấc máy lên để đặt bé min ship về đến tận nhà những cái suất nóng hổi như thế này. Còn nếu mà các bạn muốn thưởng thức một cái hương vị ngay trực tiếp tại quán thì có thể đến với địa chỉ 157A của Trương Định. Đó. Còn điều thứ hai về chất lượng đồ ăn thì Ninh thấy nó rất là đồng đều với nhau, đậm đà này, xong rồi ngon từ thịt, ngon từ xương các kiểu này, đại loại ý là chất ý. Đó. Và một cái suất này thì quá nhiều như lời đồn luôn. Chính vì vậy đây là cái điểm mà Ninh nghĩ là điểm cộng của quán này. Hãy cùng đến thử với Ninh nhé. Chào mừng các bạn đã đến với gốc cây số 24 phố Trần Nguyên Đán. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng đi khám phá thêm một cái món nữa mà dân nhậu rất là thích và Ninh cũng thực sự rất là thích. Mặc dù là ăn nhiều nó không tốt một chút nào cả vì nó rất là nhiều đạm, đó chính là lòng ngon hợp lý. Cái lòng ngon hợp lý này thì có rất là nhiều cơ sở ở Hà Nội. Ninh đã từng đi chụp ở cơ sở trên Duy Tân rồi này. Ninh đã từng đi quay ở cơ sở chỗ khu nhà cũ nhà mình là Đình Thôn rồi này. Và ngày hôm nay đến với quận Hoàng Mai, Ninh cũng sẽ dẫn các bạn đi ăn lòng ngon hợp lý. Và lòng ngon hôm nay sẽ có những cái món gì thực sự đặc biệt. Hãy cùng vào trong và khám phá với Ninh nhé. May quá hôm nay Ninh đi quay thì quán có một cái phòng riêng mà có thể ngồi như này, nhưng mà Ninh đang sợ là nó hơi vang tiếng một chút mọi người ạ. Nhưng không sao, chỉ cần có không gian thôi. Ok, bây giờ chúng ta sẽ cùng khám phá xem bàn ăn lòng của Ninh ngày hôm nay có những cái gì. Đầu tiên, Ninh sẽ có một cái đĩa lòng trần. Phía bên trên có ngọc hành này. Đó. Trong cái đĩa lòng trần này sẽ có cật, có thịt dải, có đây là cuống họng, có tim này, có dạ dày lòng non, đây là gì? Đây là nõn đuôi. Đó, nhiều chưa? Tiếp theo Ninh sẽ có bên này là một cái đĩa lòng chiên bơ tỏi. Nhưng mà lúc nãy lên nó nóng nóng, bây giờ nó bắt đầu cứng lại rồi. Tiếp theo cuối cùng chúng mình sẽ có đây là một bát cháo. Đây mọi người ạ. Cháo này Ninh gọi cháo không, tại vì là mình có lòng trần rồi thì nữa mình sẽ cho vào ăn cùng. Ok, vậy thì bây giờ hãy cùng pha mắm tôm và ăn lòng với Ninh nhé. Bình thường mọi người pha mắm tôm thì sẽ vắt quất vào, nhưng mà Ninh thì không ăn fish chanh quất nên là Ninh sẽ cho giấm. Mẹo này hơi bị hay luôn đấy, các bác không biết thì thôi. Đấy lý do vì sao dạo này Ninh đã bắt đầu ăn bún đậu với ăn mắm tôm rồi. Công nhận là các bạn cứ chửi ăn bún đậu nước mắm, nhưng mà thực sự là ăn mắm tôm là ngon thật. Ninh sẽ đánh nó lên này cho nó bông bông lên một chút. Đầu tiên Ninh sẽ ăn lòng trần trước mọi người ạ. Đây, một miếng thịt dải chấm mắm tôm này. Mắm tôm ngon hết, hơi chua chua. Cái thịt dải này rất là mềm, mà cảm giác ấy ở bất cứ cơ sở nào của lòng trần hợp lý Ninh ăn nó đều cảm giác rất là sạch sẽ, từ không gian cho đến các thứ. Ngon. Ninh sẽ lấy một chút rau sống mọi người ạ. Mọi người có ăn được rau diếp cá không? Ăn lòng rồi ăn vịt các thứ, ăn rau diếp cá ngon vãi luôn. Ninh sẽ chấm rau cùng vào đây. Ngon hơn hẳn, có rau sống và đỉnh luôn. Nhưng cái lòng này sạch là một, và cái thứ hai là kiểu ăn nó cảm giác nó tươi ấy. Đây là lòng chiên mọi người ạ. Đây, Ninh sẽ ăn với cả cái miếng tỏi này đi, dạ dày với tỏi. Ngon đấy, vị nó khác hẳn với cả ngan cháy tỏi luôn. Tại sao so sánh lòng với ngan? Được, món này phải uống rượu với bia mới ngon mọi người ạ. Chứ ăn không thế này thì nó sẽ hơi kiểu hơi bị mặn. Mà mặn thế này ấy thì Ninh nghĩ là có thêm một chút bún lá. Mà ở đây hình như có cả bún đậu, ăn với món này cũng hợp lý.
Ồ, hợp lý. Bây giờ Ninh sẽ ăn cháo. Để làm một bát cháo, đầu tiên Ninh sẽ cho một chút lòng xuống dưới, để khi chúng ta cho cháo vào thì nó sẽ nóng cái thịt. Đó. Đây, mình sẽ múc vài thìa cháo vào nha. Đó. Bình thường ấy, các bạn ăn thì có cái, nếu mà có lòng sẵn ở trong thì nó sẽ nóng sẵn cái lòng từ trước. Còn đây là Ninh bởi vì gọi một đĩa lòng trần nên là Ninh gọi riêng thế này. Rồi, Ninh sẽ cho vào trong đây một chút tiêu. Mời mọi người ăn cháo lòng với Ninh nhá. Ngọt. Cháo Ninh rất là ngọt. Ngon quá. Lòng trần hợp lý không bao giờ làm Ninh thất vọng, tại vì nó vừa đảm bảo được sự sạch này, xong rồi này nó lại còn ngon nữa, mà quan trọng là giá cả nó cũng khá là hợp lý. Nếu mà các bạn đang xem clip này mà thèm lòng trần thì một là ra quán để quay, nhầm, ra quán để ăn chứ đừng quay giống như Ninh nó mất ngon. Hai là các bạn có thể gọi về nhà để ăn nhé. Địa điểm tiếp theo mà Ninh muốn giới thiệu với các bạn ở quận Hoàng Mai đó chính là một quán ốc có tên là Bông Ốc Hải Phòng, nằm ở số 71 đường Vành Đai mùng 2 tháng 5. Cái khu này thì có lẽ là khá là nhiều các bạn sinh viên sẽ biết nhiều hơn. Còn Ninh thì thú thực đây cũng là lần đầu tiên Ninh ra cái khu này. Và ngày hôm nay Ninh cũng sẽ chứng thực cho các bạn xem là liệu Bông Ốc Hải Phòng có thể nằm trong top 5 quán ngon ở quận Bê Minh. Nhầm, không phải quận Bê Minh mà là có trên app Bê Minh nhưng mà quận Hoàng Mai không nhá. Đây mọi người ạ, đầu tiên thì Ninh sẽ có một cái đĩa ốc mỡ xào cay này. Bên này là một đĩa cút lộn xào me. Đó, đây có một chút rau răm nữa. Đây sẽ là một bát ngao 2 cồi hấp. Đó, nhìn có cả dứa này rồi ớt này, chắc chắn là cái vị nó sẽ chua ngọt rất là ngon. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ có một đĩa bánh mì. Và cái đĩa này chắc chắn là chấm với các loại sốt rất là ngon. Và cuối cùng cái đĩa này Ninh ngóng chờ nhất đó chính là ốc hương xào bơ tỏi. Đó, ở trên có cả ngô nữa cơ này. Đấy. Đầu tiên thì chúng ta sẽ thử cái món ngao 2 cồi này trước. Quán này thì có một đặc điểm là Ninh thấy là làm đồ khá là nhanh mọi người ạ. Không biết là khi mà quán đông vào buổi tối thì tốc độ ra sao, nhưng mà ngày hôm nay Ninh ngồi đây thì rất là nhanh. Và lúc nãy Ninh có để ý là khi mà ship về thì các bạn ấy cho vào giấy bạc, nên là chắc chắn là cái nhiệt nó sẽ giữ được thêm một lúc khá là lâu nữa. Đó, rồi cái này mình sẽ dùng cái gậy này, mình lấy con ngao ra này. Mời mọi người nha. Ngọt quá. Cái nước này rất là vừa ngọt ngọt vừa cay cay. Và quan trọng là cái con ngao này rất là tươi. Đi ăn ốc các thứ ấy mà có một cái bát nước ngao hay là nước ốc uống vào nó sẽ đỡ bị lạnh bụng hơn. Ôi, nước này ngon. Hải Phòng thì chuyên về hải sản nên là những cái ốc của họ cũng sẽ có rất là nhiều cái loại khác nhau và cách chế biến khác nhau. Nó phong phú hơn khi mà các bạn đi ăn ốc ở Hà Nội nó chỉ có mỗi ốc luộc rồi ngao hấp các thứ thôi. Còn Hải Phòng thì nó sẽ chuyên về khá là nhiều các loại sốt. Đó, ok, mình sẽ thử con này đây. To chưa mọi người? Đó. Cái mùi bơ rất là thơm, ốc giòn. Mình sẽ gợi thử con này. Đó, đây, mình sẽ có một cái bát này cho vào. Ốc này mình nghĩ là chắc cũng không cần chấm đâu, tại vì cái sốt này của họ khá là đậm đà rồi. Và không cay lắm. Đây là ốc hương mọi người ạ. Đó, gợi một con ra này. Ốc hương thì chúng ta có thể ăn cái phần đuôi cũng được bởi vì nó rất là thơm. Được một cái ở đây là ốc rất là tươi. Các bạn nhớ phải rửa tay trước khi ăn ốc nha. Đó. Hợp lý. Bánh mì ở đây nó cũng thơm nữa. Món này tốn bánh mì thật. Bây giờ thì Ninh sẽ thử sang trứng cút lộn. Thường cái sốt me này, món nào ăn nó cũng sẽ hợp. Chua chua ngọt ngọt, xong có thêm cái dừa và một chút bùi bùi của lạc nữa mọi người ạ. Sốt này chấm bánh mì cũng được này, nhưng mà nó sẽ nhạt hơn cái bên này. Ngày hôm nay Ninh chỉ thử 4 món này thôi mọi người ạ. Tại vì là từ giờ đến tối Ninh còn tận 2 quán nữa, một quán lẩu và một quán đồ tráng miệng. Nên là Ninh gọi 4 món nhưng mà Ninh nghĩ đã đủ có thể nhận xét về đồ ăn ở Bông Ốc rồi. Thì Ninh thấy ở cái cơ sở này chất lượng của họ khá là ok, đồng đều nhau.
các loại sốt đều rất là đậm đà. Thứ hai là đồ tươi. Thứ ba là phục vụ nhanh. Và cuối cùng nếu mà các bạn muốn ship về thì họ cũng sẽ có việc đóng gói rất là cẩn thận để có thể bảo quản được cái chất lượng đồ ăn. Thì Ninh nghĩ đây cũng có thể là một quán xếp thứ 3 ở trong top 5 quán ngon. Xếp thứ 3 là xếp thứ 3 trong clip chứ không phải là xếp thứ 3 từ trên xuống dưới nha. Đó, chính vì vậy mà có thể các bạn thử ở Bông Ốc Hải Phòng nhá. Đến quán tiếp theo rồi và thực sự là cái bụng Ninh bây giờ đang rất là no mọi người ạ. Nhưng đây là một món ăn mà Ninh nghĩ là ở quận Hoàng Mai mình phải giới thiệu với mọi người. Đó chính là quán lẩu riêu Thanh Vũ 79. Chưa bao giờ Ninh nghĩ là sẽ giới thiệu trong quán ngon quận mình một quán lẩu, nhưng mà ngày hôm nay thì Ninh quyết định là phải giới thiệu tại vì hôm trước mới thử ship về ở Thanh Vũ ngon phết mọi người ạ. Và nó sẽ có 3 cơ sở ở Hà Nội, một cái là ở Hoàng Mai, Linh Đàm như Ninh đang ngồi này, một cái là ở Hòa Lạc và một cái là ở Long Biên, rất là xa luôn. Nhưng mà nghe đồn là bởi vì họ phải chọn những cái địa điểm như vậy bởi vì nước ở đấy nó mới có để có thể đạt được cái chất lượng này hay cái gì đó thì Ninh cũng không biết chắc chắn về những cái đấy lắm. Nhưng mà địa điểm Ninh ăn ở đây rất ngon. Và tại sao lẩu riêu này nó lại đặc biệt đến như vậy? Hãy cùng khám phá trong series quán ngon của mình ngày hôm nay nhé. Ngày hôm nay thì team mình có 4 người nên là mình đã gọi một cái set lẩu 4 người. Và ở một cái set lẩu thì các bạn sẽ thấy ở đây nó khác lạ so với những cái quán lẩu khác, đó chính là trong set lẩu của họ sẽ không có thịt mà họ sẽ chỉ có một cái nồi toàn riêu như thế này thôi. Đó, và đi kèm với đó sẽ là rất là nhiều các cái mẹt rau như thế này. Đây là rau ngót này, đây là rau mồng tơi, đây là rau muống mọi người ạ. Đố các bạn biết đây là gì đấy? Đây là mướp. Có một cái loại rau mà rất là ít hàng lẩu riêu họ có, đó chính là rau dền cơm mọi người ạ. Loại này ăn với cả riêu rất là hợp luôn. Tiếp theo chúng ta sẽ có, đây là bầu này. Và cuối cùng chúng ta có một mẹt rau sống. Và ngoài rau ra chúng ta sẽ còn có thêm cả bún này, một đĩa bún lá và một đĩa bún rối. Các bạn biết bún này ăn kèm với cái gì không? Mỗi một cái nồi lẩu sẽ đi kèm với cả một cái bát hành phi với cả gạch như thế này. Đó, đây là một trong những cái món mà Ninh thực sự thích ở cái quán này luôn. Tại vì nó rất là đặc biệt và rất là ngon. Chúng ta sẽ cho cái hành này vào nước mắm và chấm bún vào, đỉnh luôn. Ở quán này thì ngoài lẩu riêu ra chúng ta sẽ có thêm cả gà ri nữa. Và đấy chính là hai món chính của quán mọi người. Đó, thì ở đây Ninh gọi một đĩa gà ri chiên mắm. Và đây kèm theo một đĩa xôi này để có thể ăn cùng. Đó là toàn bộ cái bữa ăn của Ninh ngày hôm nay. Đây, Ninh đã tia được một cái miếng, một cái phần mà Ninh rất thích ở đùi mọi người ạ. Mời cả nhà cùng ăn với Ninh nhé. Cái hương vị trên mắm vẫn vậy. Cái thịt gà này các bạn ăn sẽ thấy nó rất là chắc và nó thơm. Đây, bây giờ chúng ta sẽ xử lý đến cái món bún. Đây, Ninh sẽ cho một chút cái hành được phi vào này. Quán này có món này nó khác cực kỳ luôn. Chưa một quán lẩu riêu nào Ninh ăn mà có cái kiểu này luôn. Mỗi tội là cái chi phí giá ở đây nó sẽ hơi đắt tại vì là cái nồi này siêu chất lượng. Đây, sau đấy mình sẽ cho một miếng bún vào. Rồi. Cái hành ở trong đây nó rất là giòn nhé, mà nó rất là thơm luôn, châm cùng với cả một chút gạch. Ngon quá. Đây, mà cái nồi này bắt đầu sôi rồi mọi người ơi. Ninh múc thử cho mọi người xem một cái thìa nhá. Nó toàn riêu cua thôi, thịt cua với cả trong đây có cả hành phi nữa mọi người ạ. Đấy, nó chất là chất ở cái nồi này này. Có rất là nhiều riêu ở trong đây luôn. Và ở trong đây thì ở phía dưới các bạn sẽ thấy có rất là nhiều sấu. Ok, Ninh sẽ cho sụn vào này, bởi vì sụn nó sẽ cần chín lâu hơn. Cái riêu ở đây nhá, bình thường mình ăn những cái lẩu riêu ở trên phố ấy sẽ toàn là đậu rán. Nhưng mà riêng ở đây Ninh thấy có cái đậu kiểu đậu tươi như thế này, ăn nó ngon, nó hợp hơn với cái kiểu toàn riêu. Sau đó Ninh sẽ cho một chút rau. Đây là rau mồng tơi này. Sau rồi cho một chút rau dền đi. Cái dền cơm này rất là ngon và thơm. Rồi. Ôi mọi người ơi, sôi rồi. Bây giờ thì Ninh sẽ ăn rau đây. Đó, đáng nhẽ lúc nãy là tôi phải gạt cái gạch sang một bên, cái riêu sang một bên mọi người ạ. Không có, bây giờ nó lẫn hết vào rau rồi. Thơm quá, cái mùi nước rất là thơm. Sụn không biết được chưa ta? Rồi, được rồi đấy. Bình thường Ninh đến quán ăn thì sẽ thấy một là các gia đình đi ăn này, hai là các kiểu cơ quan ban ngành đoàn thể đồng nghiệp các thứ kéo nhau đi ăn. Chứ thường thì rất là thấy ít các nhóm các bạn trẻ tự mò đi ăn. Nhưng mà thực sự Ninh nghĩ đây là một cái trải nghiệm
ăn lẩu riêu ở Hà Nội mà nó rất là khác lạ, mà nó rất là ngon, để mọi người có thể có một cái trải nghiệm khác. Chính vì vậy mà nếu mà các bạn thực sự thèm lẩu riêu như Ninh đang ăn, cũng như là thèm cái món gà ri này, đừng quên nhắc máy lên order với mình nhé. Ninh sẽ múc một thìa riêu này. Ở đây ăn riêu đỉnh luôn. Đó. Riêu này mới là riêu mọi người ạ. Nếu mà để xét về độ đậm đà và độ thanh thì ở đây nó sẽ không đậm đà những cái lẩu riêu kia, nhưng mà cái sự thanh của nó rất là đặc biệt, và nó đến từ những cái nguyên liệu kiểu rất là truyền thống luôn, không có thêm cái gì cả. Chính vì vậy mình nghĩ đây là một cái trải nghiệm hoàn toàn rất là khác lạ và thú vị cho các bạn. Như thường lệ thì ở mỗi một quận Ninh sẽ lại giới thiệu cho các bạn một quán tráng miệng. Và ngày hôm nay thì quán cuối cùng trong quận Hoàng Mai đó chính là quán sữa chua Mít Cô Đan. Quán này thì cũng đã mở được khoảng gần 10 năm rồi và rất là nổi tiếng với món sữa chua mít này, rồi caramel này, xong rồi chè sầu, chè khúc bạch các kiểu. Và điểm đặc biệt của quán này đó chính là chỉ mở sau 7 giờ tối thôi. Nên là ngày hôm nay Ninh đã để dành cuối cùng để có thể quay được. Và hôm nay chúng ta sẽ ăn những món gì? Hãy cùng khám phá với Ninh nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ có một bát sữa chua mít thập cẩm mọi người ạ. Đó, ở trên đây có cả syrup này. Tiếp theo chúng ta sẽ có một bát caramel thập cẩm. Và đây là một bát chè khúc bạch, nhìn ngon không? Đó, bây giờ thì Ninh sẽ cho một chút đá vào và ăn thử nhá. Trộn đều lên một chút. Ok, thử nha. Mát luôn. Nó ngọt nhưng mà dịu dịu cô ạ. Mùa này thì qua mùa nhãn rồi nên chắc là không có nhãn tươi. Đây là long nhãn mọi người ạ. Đó, rồi đây là những viên khúc bạch này. Chắc đây là cà phê này. Màu xanh này chắc là matcha này. Đó, và đây thì là cái nguyên gốc. Công nhận một điều là nước đường ở đây nó khá là dịu, ăn rất là ngon. Đây là cái caramel núng nính này. Nên sẽ ăn thử một miếng không nhá. Cô bảo là ở đây thì tất cả mọi đồ là cô tự làm hết. Thơm cái mùi cà phê, cũng không bị ngọt, thích cô ạ. Ăn ngậy. Mà vấn đề là nó không bị đặc quá ấy. Nhiều chỗ làm nó khá là cứng mà Ninh không thích cái kiểu đấy lắm. Ngon. Mà cái điều cuối cùng mà Ninh nghĩ là quán này sẽ hấp dẫn được mọi người, đó chính là cái mức giá nó rất là phải chăng. Ở đây thì theo như biển Ninh thấy là nó sẽ chỉ dao động từ khoảng 15 đến 20.000 tùy cốc thôi. Thì các bạn có thể nhấc máy lên order bên mình xem là cái món gì các bạn thích và món gì mọi người hay gọi nhé. Vậy là Ninh đã giới thiệu đến các bạn top 5 quán ngon ở quận Hoàng Mai có mặt trên app Baemin mà mình biết. Nếu các bạn biết những quán nào ngon hơn nữa mà Ninh chưa giới thiệu trong tập này, đừng quên comment phần bình luận nhé. Còn bây giờ hẹn gặp lại các bạn ở trong các tập tiếp theo của series quán ngon quận mình cùng Ninh với cả Baemin. Xin chào.